Cách Bangkok khoảng 70 cây số, Ayutthaya hiện ra không ồn ào như thủ đô, nhưng lại có cái gì đó rất cuốn hút. Một vùng đất từng là kinh đô của vương quốc Sim suốt hơn 400 năm, nơi từng đón tàu buôn từ khắp châu Á đến tận châu Âu. Trong vlog lần này, mình sẽ dành trọn một ngày để khám phá thành cổ Ayutthaya, từ tượng Phật nằm trong rễ cây cổ thụ đến 3 ngọn bảo tháp xếp thẳng hàng giữa nắng vàng. Nhưng có một thứ không thể thiếu khi đến đây, đó chính là món tôm sông nướng khổng lồ, đặc sản nức tiếng của Ayutthaya mà ai tới cũng nên thử một lần. Vlog này cũng nằm trong series Phượt một mình trên đất Thái. Mời các bạn bấm like và đăng ký kênh để đồng hành cùng mình trên những chặng đường tiếp theo nhé. Hi, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Và mình là Phạm Tăng Cường. Hiện tại mình đang có mặt ở tại cố đô Ayutthaya của Thái Lan. Và đây là tập thứ 4 trong series Phượt một mình trên đất Thái. Và trước khi đi vào sâu trong tập vlog ngày hôm nay, chúng ta hãy tìm hiểu một chút về lịch sử của Ayutthaya nhé. Ayutthaya là một vương quốc hùng mạnh ở miền Trung Thái Lan, tồn tại từ năm 1351 đến năm 1767. Vua U Thông, người sáng lập vương quốc, đã chọn Ayutthaya làm kinh đô, đặt nền móng cho một đế chế phát triển rực rỡ suốt hơn 400 năm. Trong thời kỳ đỉnh cao, Ayutthaya trở thành một trung tâm thương mại quốc tế, được gọi là Venice của phương Đông. Thương nhân từ khắp nơi như Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, Bồ Đào Nha, Pháp và Hà Lan đều đến đây buôn bán. Thành phố có hệ thống kênh rạch chằng chịt, đền đài tráng lệ và nền văn hóa Phật giáo vô cùng phát triển. Về quân sự, Ayutthaya có một đội quân tinh nhuệ, sử dụng cả vô chiến và vũ khí hiện đại do người phương Tây mang đến. Quốc gia này từng mở rộng lãnh thổ ảnh hưởng đến Lào, Campuchia và miền Bắc bán đảo Mã Lai. Tuy nhiên, vào năm 1767, vương quốc đã bị quân Miến Điện xâm lược và thiêu rụi hoàn toàn. Kinh đô đổ nát, nền văn minh bị tàn phá, nhưng những gì còn lại từ tàn tích cổ kính, tượng Phật không đầu đến đền này đổ nát vẫn kể lại câu chuyện huy hoàng của một đế chế từng ngự trị ở Đông Nam Á. Ngày nay, tàn tích Ayutthaya đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới, trở thành điểm đến không thể bỏ qua khi khám phá lịch sử Thái Lan. Hiện tại mình đã mua vé vào cổng đây. Một vé như thế này là 80 baht, tức là khoảng 65.000 tiền Việt Nam mình. Hiện tại thì mình đang đứng ở cái điểm đầu tiên, ngay cạnh cái cửa xuất vé luôn, đó là Wat Maha Tháp phía sau lưng mình đây. Thì các bạn xem nó sẽ giống với Angkor Wat ở bên Campuchia, ở tại Siem Reap đấy. Thì người ta có giăng dây, thì mình không được đi vào trong qua cái dây này. Thì ở đây thì mình sẽ trên cái bệ này này, thì mình có những cái thân và cái đầu của các tượng Phật. Bên này cũng vậy. Mình xin nói một chút về cách di chuyển từ Bangkok tới Ayutthaya. Thì bình thường các bạn sẽ đi kiểu tàu lửa, nhưng mà mình thì mình đi xe van, thì giá xe van một lượt như thế là 160 baht. Thì sau đó mình tới đây, sau đó mình thuê một chiếc xe máy mình đi, thì giá thuê là 200 baht một ngày, tức là khoảng 160.000 tiền Việt Nam mình. Thì khi mình đi ở ngoài đường á, mình nhìn vô trong cái phía trong này, mình phải thốt lên là wow, nó quá hoành tráng đi, nó giống như tháp Chàm ở Phan Rang hoặc là tháp Mỹ Sơn ở Quảng Nam vậy, nhưng mà cái quy mô nó hoành tráng hơn, và diện tích của cái khu quần thể này tổng đó là 259 ha.
Như các bạn thấy đó, thì cái quần thể chùa Wat Mahathat này á, nhìn chung á, thì nó rất là sập xệ, tại vì đa số các tượng Phật đều tay chân đầu nó đều rời nhau, và nó chỉ còn những cái nền gạch và tháp, những cái trụ tháp ấy, thì nó còn không được nguyên vẹn. Thì tại sao như thế? Thì đó là vào thế kỷ thứ 18, khi mà quân Miến Điện người ta chiếm được cái vương quốc mà Ayutthaya này, người ta đã đốt và phá hủy hầu như cái toàn bộ những cái công trình kiến trúc ở tại đây. Và sau đó thì có một cái vị tướng lĩnh của vua Ayutthaya này ấy, thì ông mới nổi lên và chống lại được cái quân Miến Điện và giành được độc lập cho Thái Lan. Và ông ta tên là Saphang Tasin. Thì cái tên của vị vua này cũng được đặt cho một cái trạm tàu BTS, tức là tàu điện trên cao ở tại Bangkok, đó là trạm Saphang Tasin. Và bất kỳ ai mà muốn đi tới những khu vực như Chinatown, Icon Siam, Wat Arun thì đều phải đi tới cái trạm Saphang Tasin. Sau đó mình bắt cái thuyền hoặc là cái phà, mình từ bên trạm Saphang Tasin này mình đi qua bên bờ sông, thì sẽ được thăm những cái quần thể kiến trúc giống như Grand Palace hay là Chinatown. Thì sau khi lên ngôi vua trị vì được 15 năm và dời kinh đô về là Thonburi, thì vua Saphang Tasin trở nên cực đoan, và sau đó có một cái vị tướng lãnh ở dưới quyền ổng đã đứng lên lật đổ, thì bây giờ gọi là đảo chánh đấy. Thì sau đó lập nên vương triều Chakri, vị vua đó là vị vua Rama thứ nhất, và vị vua hiện tại bây giờ là vị vua Rama 10. Thì cái triều đại Chakri dời kinh đô từ Thonburi về Bangkok, thì chúng ta có được Bangkok giống như ngày nay. Thì thủ đô Bangkok mới được thành lập từ năm 1787, thì mới được khoảng đâu đó 300 năm thôi. Thì nếu mà so với Hà Nội 1000 năm văn hiến thì Bangkok không có bề dày lịch sử nhiều bằng. Và thủ đô Hà Nội của chúng ta được bầu chọn là thủ đô có bề dày lịch sử lâu đời nhất ở khu vực Đông Nam Á. Ở phía sau lưng mình đây thì có một cái hốc nhỏ, thì trong này là như là có dơi ấy. Thì mình sẽ quay cho các bạn xem phía trong. Trong này có rất nhiều dơi này. Và cái điểm chính để thu hút khách vào trong cái khu vực là Wat Mahathat này, đó là cái đầu của Đức Phật nằm bên trong cái gốc cây Bồ Đề. Thì đây là coi như là một sự hòa quyện giữa cái tôn giáo và với thiên nhiên đất trời. Và lý do mà tại sao có cái đầu tượng Phật nằm sâu trong đó, thì có một số giả thuyết cho rằng là khi mà quân Miến Điện tới đây và đốt phá và đập phá những cái bức tượng Phật ở tại khu vực mà Ayutthaya này, thì có một cái binh sĩ cũng là một cái Phật tử, thì mới thấy một cái đầu Phật như thế là anh ta là mang giáo vào bên trong gốc cây. Và sau này sau nhiều năm thì cái đầu của cái tượng Phật này nó bắt đầu lồi lên và nó lồi ra ngoài. Thì bây giờ khi mà bất kỳ ai mà muốn tới đây mà chụp hình với cái đầu tượng Phật này thì cũng phải ngồi xuống để thấp hơn cái đầu tượng, để thể hiện là sự tôn trọng một cái tôn giáo ở tại đất nước này. Hiện tại thì mình đang có mặt ở Wat Ratchaporana, thì giá vé vào đây cũng là 80 baht. Thì cách Wat Mahathat phía bên kia sang đây thì chỉ có 200 mét thôi, thì mình có thể để luôn xe bên đó đi bộ qua đây cho nó tiện.
Ở phía trên này gọi là tháp chính Frank, nó giống như kiến trúc ở chùa Wat Arun. Bây giờ mình sẽ leo lên trên kia để quay toàn bộ cái cảnh từ bên trên xuống dưới cho các bạn xem nhé. Hiện tại thì mình đã leo lên tới cái đỉnh tháp Frank rồi. Phía trước mình đây là một cái hầm dẫn sâu xuống. Cái hầm lúc nãy mình vừa mới quay cho các bạn xem đó, các bạn có biết là chứa gì ở bên trong không? Đó là chứa kho báu đấy. Những cái bức tượng Phật bằng vàng nguyên khối, hoặc là những cái bức bích họa có giá trị rất là lớn, nhưng mà vào năm 1950 ấy, thì nó đã bị những cái kẻ gọi là kẻ trộm mộ là bị lấy trộm đi mất rồi. Thì trong vương triều Ayutthaya thì có một vị vua và ông có 3 người con trai, và ông bị bệnh hoặc là cái gì đó, ông đột ngột qua đời và không kịp để lại lời trăn trối hay là di chúc để lại ngai vàng cho ai. Thì 2 người con đầu của nhà vua thì quyết định tranh giành ngai vàng bằng việc đánh nhau, nhưng mà không đánh nhau bằng quân đội mà đánh nhau bằng chiến đấu tay đâu trên võ đài, và cuối cùng là 2 người đều chết, và cái người con út của nhà vua được lên kế thừa ngôi vị. Và để tưởng nhớ 2 người anh của mình đã mất thì ông xây dựng cái quần thể này và đặt tên là Ratcha Purana, có nghĩa là khôi phục vương quyền. Bây giờ mình sẽ mời mọi người đi ăn trưa nhé. Thì cái nhà hàng này là nhìn bên ngoài nó cũng bình thường thôi, nhưng mà nhìn vô bên trong ấy, nhìn nó rất là sang trọng. Mình vô mình cũng ngợp luôn mà. Sợ ăn rồi xong rồi không có tiền trả, họ bắt mình ở lại rửa chén nữa thì cũng không biết rửa tới bây giờ nó mới đủ. Thì chờ một lúc nữa đồ ăn lên thì mình sẽ review chi tiết cho các bạn xem. Đồ ăn ra rồi mấy bạn, thì đây là cái món chính của ngày hôm nay, đó là tôm sông khổng lồ nướng. Đó. Bây giờ mình sẽ bắt đầu ăn và review cho các bạn nhé. Thì tôm người ta mới nướng xong ấy thì rất là thơm, nướng mọi. Đây, có cái nghĩa này. Đó. Wow. Ngon á. Thì đây người ta có cái chén nước sốt này, thì mình có thể chấm vào đây hoặc là rưới trực tiếp lên con tôm luôn. Tôm này người ta bắt từ dưới sông Chhavraya lên. Một con tôm này thì là với cái giá là 500 bạc một con, tức là khoảng là 400.000 tiền Việt Nam mình. Đó. Tôm này ăn phải chấm với nước sốt, nếu mà không chấm thì nó rất là nhạt. Thịt là mềm, dai, nó không quá dầu. Có phải do cái giống tôm này nó không dầu á, chứ mình thấy cái thịt tôm nó vẫn tươi nè.
Hiện tại mình đang đứng ở Wat Prasi Sanpet. Đây là một ngôi chùa linh thiêng bậc nhất ở tại Ayutthaya. Và trước đây thì ngôi chùa này có một cái tượng Phật bằng vàng nguyên chất nặng tới 170 kg. Nhưng mà sau khi mà quân Miến Điện chiếm được Ayutthaya thì họ đã nung chảy cái tượng Phật bằng vàng đó để trở về bên Miến Điện rồi, nên bây giờ chúng ta không còn nữa. Bây giờ mình sẽ mời các bạn vào bên trong tham quan của mình nhé. Như các bạn vừa tham quan với mình đó, thì mình vô trong ngôi chùa này mình thấy còn rất là mới. Thì trước đây là quân Miến Điện đã phá toàn bộ cái ngôi chùa này rồi, nó không cái còn nguyên vẹn nữa, nên sau này người ta mới xây lại, nên bây giờ mình mới trông thấy là nó mới như thế. Chứ nhiều khi mấy bạn bảo là chùa gì mà xây dựng từ thế kỷ thứ 15 mà sao lại mới như thế, tại vì người ta mới xây dựng lại. Và bên cạnh cái ngôi chùa Wat Prasi Sanpet kia là 3 cái bảo tháp này. Và giá vé đi vào cổng ở đây là cũng là 80 bạc, tức là khoảng 65.000 tiền Việt Nam mình. Thì giống như cái ngôi chùa ở Trúc Lâm Yên Tử thì những cái tháp này ấy, sẽ là những cái ngôi mộ của các vị thiền sư sáng lập nên cái thiền phái Trúc Lâm. Thì tương tự như thế, những cái bảo tháp ở đây ấy, thì tiếng Thái gọi là Chedi, và nó cũng là những cái ngôi mộ của các vị vua của Ayutthaya. Thì trong này còn có một cái tượng Phật bằng đồng đen cao khoảng 13 mét. Thì lúc nãy mình có hỏi cái bạn bán vé thì bạn nói là đang trùng tu nên mình không thể vào quay cho các bạn xem được. Thì cái kiểu kiến trúc của cái quần thể lịch sử này thì nó giống như cái mấy cái di tích của người Khmer ấy, và giống cả cái đền Angkor Wat ở Siem Reap nữa. Đây gọi là những cái phế tích, những cái gì sót lại sau cuộc chiến Miến Điện và Ayutthaya. Hiện tại thì mình đang có mặt ở Wat Chai Wat Thanaram. Thì đây được ví như là Angkor Wat của Thái Lan. Thì với lối kiến trúc Khmer và đối xứng, nó làm ta liên tưởng tới những cái tháp và những công trình kiến trúc của người Khmer, của dân tộc Champa và Ấn Độ. Ngay tại lối vào thì ta thấy một cái tòa tháp đã bị xuống cấp rất là nhiều. Thì người ta đang bắt giàn giáo để người ta trùng tu lại. Hiện tại thì bây giờ là hơn 3 giờ chiều, nhưng mà bắt đầu nó nắng này. Nắng giống như kiểu 12 giờ, 1 giờ trưa này. Rất là nắng. Đó, mọi người phải cầm ô ra đi.
Ok, bây giờ mình xin được phép mà nói sơ qua về cái quần thể kiến trúc ở đây nhé. Ở đây mình sẽ có một cái tháp Frank chính ở giữa và xung quanh sẽ có 8 cái tháp nhỏ như thế này. Đây, như thế này này. Đó, cả bên này nữa. Đó. Và đây là những cái tượng Phật mà xung quanh cái lối đi gọi là hành lang đấy. Thì trước đây là có cả trăm cái tượng Phật màu trắng như thế này. Nhưng mà sau này khi mà quân Miến Điện tấn công vào vương quốc Ayutthaya thì nó đã bị phá hủy toàn bộ, và một số cái đầu tượng Phật ấy, là người ta mang về Miến Điện để người ta bán. Nên sau này những cái nhà mà sưu tầm tượng Phật ấy, có người chỉ sưu tầm được mỗi cái đầu Phật, có người là sưu tầm mỗi cái mình không thấy cái đầu đâu. Thì nên thường là cái đầu của tượng Phật sẽ bán là có giá hơn cái mình, vì cái mình nó to, nó khó vận chuyển. Còn cái đầu Phật ấy thì là cái mặt của con Phật thì mình có thể vừa thờ được và có thể mang đi khắp nơi. Ngôi đền này thì do một cái nhà vua có tên là Prasathong xây dựng để tưởng nhớ một người mẹ là một cái thường dân của ổng. Mà tại sao mẹ vua lại không phải là hoàng hậu mà lại là một thường dân? Thì trong lịch sử Việt Nam mình có cái câu là con vua thì được làm vua, con sải ở chùa thì quét lá đa. Tuy nhiên ở trong cái vương triều Ayutthaya trải qua 33 đời vua thì không phải bất kỳ nhà vua nào cũng có cái dòng máu huyết thống ở trong người hết. Thì khi một nhà vua qua đời thì thứ tự kế vị sẽ là em trai của vua, con trai của vua, những cái vị đại thần có công, hoặc là những cái người mà đảo chánh thành công lên làm vua. Thì cái ông vua Prasathong này chỉ là một cái người vị tướng lãnh, ổng đảo chánh thành công và trở thành vua. Và để tỏ lòng hiếu đạo thì ổng xây dựng lên ngôi đền này để tưởng nhớ cái lòng công ơn sinh thành của mẹ ổng. Hiện tại thì mình đã về tới Bangkok rồi. Bây giờ mới chỉ là 7 giờ kém thôi. Cảm ơn các bạn đã xem tới cuối video. Đừng quên bấm like và ấn nút subscribe kênh. Nếu các bạn có những câu hỏi gì thì hãy để lại dưới phần bình luận. Mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Cảm ơn các bạn.